Kênh này không nhận tiền quảng cáo, chỉ review xanh chín mà thôi. Muốn biết thêm điều gì thầm kín, hãy vào group kiếm admin. Chào các bạn, mình là Huy. Nay mình lại mua bàn phím cơ mới. Mời các bạn đập hộp và trải nghiệm cùng mình. Đây là Sinmeng M87. Gần đây thì mình đang thấy khá hot ở trên các hội nhóm phím cơ. Mức giá của nó khá là mềm, áp mã các kiểu chỉ loanh quanh 800k. Các bạn sẽ có một con phím mạch xuôi này, 3 mút kết nối này, gasket mouse này, full form này, có pin là 4600. Đặc biệt là nó có hệ LED cũng rất là sáng đẹp, có LED viền, có áp chỉnh LED đi kèm, có thể chỉnh LED cục bộ này, chỉnh từng khu vực hoặc là chỉnh LED cho từng phím luôn. Cách đóng hộp của M87 thì các bạn sẽ có một cái hộp các tông như này. Đó. Bên ngoài không có siêu siếc gì cả, khi mình nhận về thì nó như này. Bàn phím thì đựng trong một cái lớp túi ni lông nữa, nhưng mà mình đã bóc ra trước rồi. Và bên trên bàn phím của chúng ta thì các bạn sẽ có một cái miếng để có thể che bàn phím. Các bạn có thể giữ lại. Anh em nào mà sử dụng ở môi trường mà nó bụi bặm nhiều đúng không? Khi ít dùng thì các bạn có thể đậy lại này. Tiếp đến thì ở bên dưới này, lúc mà mở ra lần đầu mình cũng rất là bất ngờ. Đây là con phím đầu tiên ở phân khúc 1 triệu. 1 triệu mình mua phải 6-7 con rồi. Con đầu tiên có tặng kèm thêm cho các bạn keycap như này để cho nó full bộ các bạn. Thì theo mình tìm hiểu thì đây là các cái keycap của phần 5 pad. Đây là một con phím mà layout 87 phím. Đấy, anh em nào mà có nhu cầu sử dụng thêm cái 5 pad rời thì các bạn có thể lắp cái phần keycap này để cho nó đồng bộ với bàn phím chính. Đó. Lần đầu gặp trường hợp này. Đó, tặng kèm như này. Tiếp đến về phần phụ kiện sẽ được đựng trong một cái hộp như này. Phụ kiện của nó thì rất là cơ bản. Các bạn sẽ có một sợi cáp A2C. Đó, bóc ra để các bạn xem cái độ hoàn thiện. Đây, có dây buộc chống rối này. Một đầu thì các bạn sẽ có một cái cục chống nhiễu ở đây, ở khu vực đầu A. Và đây là A2C này, màu trắng này. Độ hoàn thiện cũng khá là ổn. Cái cổ này ít chi tiết nhựa thừa. Dây khá mềm. Tiếp đến thì chúng ta có một cái tool. Đấy, đây là tool để nhổ keycap ra và nhổ switch ra đúng không ạ? Keycap và switch puller. Đó. Cái tool này thì nhìn có vẻ khá nhất từ trước đến giờ trong các cái tool tặng kèm bàn phím mà mình đã từng mở. Lởm nhất mình gặp là của con gì nhỉ? K68BT này. Đó. Sau đó thì đến M1, đến gì nhỉ? Gem Donkey A3 thì đỡ hơn. Con này thì cái phần nhổ switch có vẻ là ổn nhất này. Đó. May quá hôm trước đang định mua cái này trên mấy cái shop bán 40.000 một cái các bạn. Ok, đây là chiếc bàn phím của chúng ta. Sinmeng M87, anh em hay gọi là xi măng này. Cái brand này có rất là nhiều mã bàn phím khác nhau, thì đây là một cái mã mới cũng đang rất là triển vọng đấy, nên là mình đã quyết định test thử. Lần đầu tiên mình nhìn thấy chiếc bàn phím này ấy, là mình nhìn thấy phiên bản màu đen của nó. Nó có cái bộ keycap mà đen trắng kiểu gradient ấy. Nó rất là giống với một con phím, đó là con M1W, một con phím nhôm mà được anh em cực kỳ ưa chuộng. Đấy, nên là mình tìm hiểu kỹ hơn thì mới ra đó là con Sinmeng M87. Và tìm hiểu kỹ hơn thì nó có 4 phiên bản màu sắc khác nhau. Mình mua thì chủ yếu là trải nghiệm thử này, và mình quay video thì mình sẽ chọn cái màu sáng như này lên video thì các bạn sẽ nhìn rõ hơn. Thế còn mình không thích những cái bàn phím mà case của nó màu đen hoặc màu xám, nhìn nó không hợp gu của mình lắm. Nên là mình sẽ có một cái bộ keycap như này. Đấy, đây là màu rainbow à. Và khi mà nhận về mình cũng rất là ưng ý về cái bộ keycap này. Cái màu của nó không bị kiểu chói chang, không bị rực quá. Cái màu này thì nó giống kiểu các cái dạng màu pastel. Không biết là trong video thì nó có thể hiện được rõ màu không, nhưng mà bên ngoài thì nhìn nó khá là nhẹ nhàng, trung tính. Tiếp đến thì cái trải nghiệm của mình lần đầu khi mà sờ lên cái bộ keycap này, nó cho mình một cái trải nghiệm rất là đã ở cái đầu ngón tay này. Để cho dễ hình dung thì nó sẽ giống như việc các bạn có một cái đầu ngón tay cực kỳ khô ráo này, và các bạn cầm vào cái viên phấn đấy, thì nó cho một cái cảm giác như vậy. Cái bề mặt keycap này nó hơi nhám nhẹ, giống kiểu viên phấn. Và cái màu này thì nó rất là giống với những cái màu của phấn may các bạn, phấn của thợ may. Đó. Và các bạn sẽ có keycap ở đây là mình tìm hiểu nó là slide pin này, đúng không? Đó. Thì full một bộ như này. Full một bộ keycap như này nếu như mua lẻ ở bên ngoài, giá của nó sẽ dao động khoảng độ 300k trở lên các bạn, tùy chất lượng. Thì đây là keycap, đây mình sẽ bóc ở đây ra. Thông số của họ quảng cáo là PBT Double Shot
xuyên led và slide pin. Đó. Bộ này thì chắc là mình không dùng đến tại vì mình không dùng numpad. Đây, để cho các bạn xem. Đây là cái khu vực của numpad này. Nó sẽ có phím Enter dọc với cả phím dấu cộng dọc như này. Đó, lâu lắm rồi không dùng những cái bàn phím cỡ đại như vậy. Đây là cái phần double shot này. Cũng khá là dày dặn này các bạn. Và nó sẽ xuyên led. Đó, xuyên led ở vị trí này. Bây giờ thì mình sẽ setup kết nối thử với cả máy tính các bạn nhé. Nào xem qua một vòng đã nào. Mặt trên này các bạn sẽ có khu vực để công tắc gạt. Đây là một cái siêu này. Các bạn mua về thì bóc ra nó sẽ mới cứng này. Đó. Ồ, cái này hơi khó bóc tại vì nó nằm lõm ở bên dưới. Mình sẽ phải lấy một cái nhíp. Hôm trước thì cũng ngựa mua tool về để loop switch các bạn. Mua đồ về nhưng mà đau lưng mỏi gáy quá. Rất là lâu luôn. Mình mới loop xong một bộ của con Diêm Donkey A3. Đó, bóc siêu ra. Các bạn có công tắc gạt 3 chế độ này, cổng tai C này, chuyển qua lại giữa Win Mac. Như vậy là con này hỗ trợ cả layout cho MacBook. Các bạn sẽ có khu vực để cất cái receiver. Đó, cái này thì không giật ngang ra được, các bạn phải đẩy lên. Nó cũng rất là cứng đấy. Anh em nào mà không dùng đến các bạn có thể làm một cái miếng băng dính ngang sang đây. Đây là khu vực chân của nó này. Chân lớn, chân nhỏ này. Chân cao su này. Khá là dày. 6 chân cao su. Sinmon M87. Và đây là các cái phím chức năng hướng dẫn các bạn điều chỉnh LED trên bàn phím. Mình vừa đọc hướng dẫn sử dụng và kết nối chiếc bàn phím này với máy tính của mình. Thì đây là cái hệ LED của nó khi ở môi trường trong phòng. Phòng mình hiện tại đang có một cái đèn tuyếp, chắc là của nhà ai thì nó cũng xem nhau. Thì đây là cái hệ LED của nó này. Mình đang cho chạy ở tốc độ cao nhất. Không biết là video nó có thể hiện được giống như những gì mình nhìn thấy bên ngoài không. Bên ngoài thì thấy LED chạy khá là mượt. Và đây là khu vực LED viền này. Mình cũng đang cho nháy ở chế độ RGB. Và ở cái tốc độ cao nhất các bạn có thể nhìn thấy được cái ánh sáng nó hắt sang hai bên thì sẽ chuẩn hơn. Đó. Và nó có app đi kèm, các bạn có thể vọc vạch sâu hơn, cho LED sáng từng vùng này, lập trình từng phím một. Đó. Và bây giờ thì mời các bạn cùng mình gọi là sound test một chút xem cái âm thanh mặc định stock đúng không, của chiếc bàn phím này nó phát ra như nào.
Đập hộp xong, sau test xong rồi, mời anh em cùng mình bung nội thất để xem cấu tạo bên trong chiếc bàn phím này nó sẽ như thế nào. Nhận xét qua một chút về cái trải nghiệm gõ vừa rồi thì đến bây giờ mình vẫn đang thấy rất là sướng ở đầu ngón tay. Cảm giác vẫn như là một cái bàn tay, ngón tay khô. Chúng ta sờ vào bề mặt của viên phấn vậy. Và mình đang gõ thì thấy nó hơi nhẹ nhẹ một chút, nên là mình đã tìm hiểu thử xem là hãng họ sử dụng switch gì. Thì thông tin họ đưa ra đây là switch Dark Plum, một dạng switch Light Ear, chính là của hãng Xinmeng này luôn các bạn. Đấy, Xinmeng. Bây giờ thì mình sẽ gỡ ra để các bạn xem cái switch của nó. Đó, đây. Cái switch này các bạn có thể thấy này, có tên của hãng luôn này, Xinmeng. Switch này là switch Light Ear và cái thông số của nó thì là 38G mà. Đấy, nên là mình gõ đang thấy nhẹ hơn hẳn các cái bàn phím mà mình từng dùng. Đấy, đây là cái switch này. Tiếp đến thì chúng ta sẽ mở thử nhá. Nó không tặng dư ra chiếc nào các bạn. Ngày xưa mình nhớ là mình mở hộp chiếc Monka thì nó tặng dư ra một cái switch. Để chúng ta có thể xem luôn. Các bạn sẽ có lò xo dài này. Đây, stem của nó thì màu đậm đậm như này. Và nhìn thì có vẻ như là có được loop các bạn, có mỡ này. Nhưng mà một lớp rất là mỏng. Đó. Đây là switch Light Ear. Đó, anh em nào vọc vạch muốn loop kỹ hơn thì có thể loop lại, đúng không? Cái này thì mọi người hay gọi là pre-loop từ hãng à. Đó, còn đây là khu vực bên dưới này. Và đây thì chúng ta sẽ có flex cut. Đó, các cái đường flex cut giữa các cái hàng phím với nhau. Theo mình tìm hiểu là nó sẽ làm cho cái âm thanh của các cái hàng này gõ nó sẽ đều tiếng hơn, nó không bị khác biệt nhiều giữa các hàng. Chúng ta sẽ có hot swap 5 pin. Đấy, 2 chân của switch đây này, thêm 3 chân nữa này. Và bây giờ thì sẽ bung thử các bạn nhé. Mình sẽ để phần này sang một bên. Đó. Chiếc bàn phím này thì nó không có ốc các bạn, nó kết nối giữa phần top cây và bottom cây. Chúng ta sẽ có các cái ngàm bằng nhựa. Đến đây thì lại nhắc lại một chút, đúng không? Trên kênh của mình đã từng mua một chiếc mà đây là chiếc bàn phím gọi là xịn xịn đầu tiên mà mình mua, Zemdon 3, phân khúc khoảng độ cũng cỡ độ 800-900 nghìn. Đấy, thì đây là chiếc đầu tiên mình mua mà nó đã gần như full đồ ăn chơi. Và nó có cái ưu điểm là bottom cây và top cây nó sẽ liên kết với nhau bằng các cái ốc lục giác như này. Và cái chân ốc thì nó sẽ là chân kim loại. Đấy, các bạn có thể thoải mái tháo ra lắp vào, không sợ bị gọi là mòn ngàm, đúng không ạ? Giống như là những cái bàn phím sử dụng ngàm như này. Anh em nào mà có cái sở thích tháo ra lắp vào nhiều này, rồi thì mốt này mốt kia, thay đổi này thay đổi kia, thì các bạn có thể tham khảo chiếc Zemdon 3. Đấy, mình sẽ để link bên dưới cho các bạn tiện tham khảo và săn sale. Tại vì mình thấy là vẫn rất là nhiều anh em đang recommend con Zemdon 3 này về để cho newbie, đúng không? Các bạn có thể thay thế này, có thể sử dụng stock luôn, có thể thay thế này thay thế kia, tháo ra lắp vào nhiều vẫn rất là ok. Đấy, một con phím nhựa phân khúc 1 triệu. Để tháo chiếc bàn phím này thì mình sẽ sử dụng một cái tool hôm trước mua trên Shopee các bạn, 9.000 một cái tool này. Đấy, để tháo mấy cái bàn phím mà sử dụng ngàm. Đấy, mình đang thấy top cây với bottom cây này. Đó, nó liên kết với nhau ở cái đoạn này. Đó, chúng ta sẽ bắt đầu lách dần. Uầy. Nói qua một chút tại sao mình lại sử dụng thử một cái layout 87 phím như này. Tại vì là mình sử dụng con Zemdon 3 một thời gian khá dài, xong rồi mình mới biết là nó hỗ trợ app các bạn ạ. Trong cái app đấy thì mình có thể gán chức năng cho một số cái phím mà mình ít sử dụng đến trong bàn phím. Đấy, từ lúc mà dùng cái app đấy là mua bàn phím 31 về, nhưng mà lại chỉ sử dụng cắm dây thôi. Tại vì cái chức năng đấy nó khá là hay và tiện, dùng quen rồi. Thì con A3 thì nó chỉ dư ra 3 phím để có thể gắn chức năng thôi. Thì mình đã quyết định mua thử con layout 87 phím này. Nó sẽ dư ra một cụm ở bên này, nhiều phím hơn, để mình có thể gắn nhiều chức năng mà mình hay dùng hơn. Đơn giản nhất các bạn có thể hiểu là các bạn có thể gắn những cái trang web mà các bạn thường xuyên truy cập, hoặc là mở nhanh những cái app mà các bạn thường xuyên dùng chỉ bằng việc chúng ta nhấn một cái phím mà không phải thao tác. Ví dụ như là web thì chúng ta phải mở Google Chrome này, xong rồi vào bookmark để chúng ta tìm này.
Đây, ngàm này. Các bạn cần lách thật nhẹ nhá. Tại vì cái ngàm nhựa này thì chúng ta nên hạn chế tháo ra lắp vào. Và lách nhẹ nhàng. Ôi trời ơi, mạnh thế nhỉ. Mở nghe tiếng càng giòn là cái ngàm phía trên nó lại bị mòn đi càng nhiều đấy. Cái này mình dùng lần đầu các bạn, không thạo lắm. Ngày xưa dùng con Gem Donki A3 mình cứ tưởng là tầm 1 triệu thì con nào nó cũng dùng ốc. Hóa ra là tầm 1 triệu mà dùng ốc lại là số ít đấy. Còn đến bây giờ mua nhiều phím hơn thì mình mới thấy là đa phần nó dùng ngàm các bạn. Khá là ít con dùng ốc như con Gem Donki A3. Đấy, lại là một điểm mà mình thấy là một điểm cộng cho con A3. Mình thì hay tháo ra để thêm cái này bớt cái kia để xem là nó có thay đổi như nào. Thì như con A3 thì tháo ra lắp vào là nó nhàn hơn. Mua cái tua vít điện là tháo vèo cái xong. Đó, đây. Đây là khu vực top cây này. Cái video này sẽ hơi dài một chút. Đây là khu vực đèn led này. Đó, một cái cụm đèn led thanh dài phía trên. Nãy thì mình kết nối phải loay hoay mãi các bạn. Tại vì trên keycap này nó không có cái biểu tượng Bluetooth. Và khi mà nhấn giữ nút Fn với cả 3 cái phím này để kết nối Bluetooth này thì cái đèn nó báo đèn sang bên này. Đấy, phải đọc hướng dẫn sử dụng thì mới biết. Đây là bàn phím của chúng ta. Mình sẽ lật lên xem nào. Bên dưới này sẽ có các cái socket này. Các bạn chú ý nhá, mình đang thấy nó căng căng này. Chúng ta sẽ phải tháo ra một cách đều đều. Không có móng tay nên sẽ hơi khó. Đấy, mình đã tháo được ra này, khu vực PCB này. Và đây là khu vực bên dưới này. Các bạn sẽ có các cái lớp foam lót này. Đó, đây. Mình vẫn chưa thuộc tên mấy cái loại foam này đâu. Nhiều lắm. Tiếp đến đáy dưới thì các bạn có một cái miếng silicone này. Ok chưa ạ? Giống Gem Donki A3, nó cũng có một cái miếng silicone ở đáy. Đó. Tiếp đến thì khu vực daughter board. Cái khu vực daughter board này thì nó chỉ có công tắc với cổng Type-C thôi. Chứ khu vực này không có mạch miếc gì ở dưới này cả. Gần như là chỉ để kết nối thôi các bạn. Và đây là viên pin của chúng ta. Viên pin 4600 mAh như quảng cáo nhé. Được dán bằng băng dính 2 mặt vào đây. Đó. Chứ không phải là băng dính xốp 2 mặt. Có vẻ như là do chiều cao. Chiều cao nó sẽ không đủ để có thể dán băng dính xốp 2 mặt chăng? Có đủ không? Nếu đủ thì mình sẽ dán. Lát mình sẽ dán lại bằng băng dính xốp 2 mặt thì nó sẽ dính kỹ hơn. Đó, đây. Có vẻ như là chiều cao sẽ đủ để có thể dán băng dính xốp 2 mặt. Chỗ này thì sẽ hơi bị cấn một chút này. Đấy là lý do tại sao họ sẽ dán một cái lớp băng dính khá mỏng ở đây. Ok. Đây là khu vực dưới. Còn đây là khu vực PCB của chúng ta. Các bạn sẽ có gasket mouse này, các chân gasket mouse. 1, 2, 3, 4 này. Với 2 đầu này nữa này. Đó. Đây là các lớp foam ở giữa này. Và đây là mặt đáy này. Mình sẽ quay kỹ hơn cho các bạn xem. Cái socket này thì không ghi là của hãng nào các bạn. Mình chưa biết nhiều về cái này lắm. Đây là khu vực chip Bluetooth này. Chip này khả năng là chip điều khiển LED. Đây là dãy các đèn LED. Viền. Này các bạn có 2, 4, 6, 8 LED viền. Tiếp đến thì khu vực cái thanh LED ở đây này. Đó. Các bạn sẽ có 2, 4, 6 con LED. Thêm 3 con LED báo chức năng ở dưới nữa này các bạn này. Báo cap lock này, báo mode này, đó, cap lock mode này, báo chế độ Win và Mark này. Đó. Ở đây thì nó có tên từng con linh kiện chức năng gì luôn. Đó, lật mặt trên lên. Ở đây thì mình đang thấy là ở vị trí đèn LED này nó không khoét cái đèn LED ra, giống như là con bàn phím trước đây mình có. Đây. Mon K3067 con này thì LED rất là sáng, rất là đều đẹp. Đó. Thì ở khu vực này nó đã khoét hở đèn LED ra. Đó, hở đèn LED này. Chứ còn ở trên chiếc này thì hiện tại là nó chưa được khoét.
Nếu anh em nào mà muốn cái led nó hắt sáng lên nhiều nữa thì các bạn có thể tháo ra và khoét các vị trí đèn led này để nó hở ra. Đấy. Chúng ta sẽ xem qua khu vực stop các bạn nhé. Đây cũng là một cái khía cạnh mà nhiều anh em quan tâm. Stop của Space này. Đó. Xi măng. Ok. Nó sẽ hơi có sự xê dịch nhẹ. Cái này nhìn có vẻ ít hơn con Gemdon Kia 3. Nhưng anh em nào kỹ tính thì các bạn có thể thêm một chút băng dính vào đây. Đó, đây là cách mà mình đã được các bạn trên group chỉ. Nó sẽ hơi sộc sạch một chút xíu này. Và cũng đã được loop ở đây đúng không ạ? Bôi trơn. Đó. Ok, trên đây là toàn bộ nội thất đúng không? Và trải nghiệm về chiếc Xi măng M87. Đó. Dư ra cụm phím này. Chiếc phím này thì chúng ta có mức giá rẻ này, trải nghiệm gõ ổn áp này, có bộ keycap rất là đẹp. Đây là điểm cộng. Và có hệ đèn led đẹp, có app. Đó. Để anh em nào quan tâm thì các bạn có thể tham khảo thử nhé. Mình sẽ đặt link bên dưới cho anh em nào quan tâm thì các bạn có thể săn sale. Như vậy là với bàn phím này thì mình sẽ thử loop nó kỹ hơn và sẽ lót lại một lớp foam khác xem là thay cái này thì nó sẽ cải thiện gì hay không. Chúc các bạn xem video vui vẻ.